Chào buổi sáng các bạn, chào mừng các bạn đã tới với kênh Luân Lang Thang. Hôm nay gia đình mình đi cắm trại ở thành phố Watsonville. Tụi mình chỉ đi có một đêm thôi nên tụi mình quay được cái gì lại cho các bạn coi được thì coi nhé. Đây là cái khu trại của mình mới set up xong. Ở đây các bạn tới thì họ sẽ có bàn nè. Đằng sau đây sẽ có nước, ống nước cho các bạn. Rồi ai mà cần điện á thì họ sẽ có dây điện ở đây luôn. Còn bên này họ sẽ cho mình cái bếp propane, bếp ga. Rồi mình lấy ra cái gì tối, mình nướng đồ ở đây mình nướng. Giờ mình quay cho các bạn coi cái chỗ mình cắm trại nè. Cái chỗ đó nó gọi là cái kitchen. Mình muốn vô đó mình nấu, nó có tủ lạnh, nó có bếp nút chảo hết cho mình. Còn cái chỗ này thì tối mình ra mình ngồi mình chơi, mình nói chuyện, uống bia. Chỗ này thì tối mình đốt lửa trại ở đây. Còn bên này nó có một cái lounge, có ghế sofa mình ngồi, mình đọc sách, mình thư giãn. Còn mình quay cho các bạn coi cái này, nó là cái restroom của nó. Thì mình đi vô cho các bạn coi nha. Bên này là cái phòng tắm của họ. Bên này cái toilet. Thì các bạn hỏi nếu mà mình đang tắm người ta bước vô thì sao? Thì các bạn để ý ở đây, họ có để cái dây này. Chừng nào mình vô mình đi toilet thì mình chặn nó lại, đúng không? Sau mình mở ra để người ta đi vô sau, người ta thấy người ta biết được người ta chặn. Mình có đi vòng vòng khám phá nguyên cái khu trại này thì để ý có rất là nhiều cabin nha các bạn. Các bạn nào muốn tới đây đi glamping thì đăng ký tới đây. Vậy là hết một đêm cắm trại rồi. Có gì hẹn lại các bạn một video khác nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của tụi mình. Cho tụi mình một cái like and subscribe nha. Bye bye các bạn.